Họ yêu nhau nồng thắm, họ tỏa sáng. Nhưng cuộc sống ồn ào vội vã đã cuốn bay hết thời gian riêng tư mà lý ra vợ chồng nên dành cho nhau. Chính vì vậy, Trăng Mật Diệu Kỳ ra đời. Em lấy anh Bình, em thấy mình lấy đúng người rồi. Có đợt mà hai vợ chồng làm gì cũng thấy không hợp nhau. Đó là người phụ nữ nào như Lan không biết nấu ăn, không biết dọn dẹp bất kỳ một cái gì trong nhà. Anh có làm cho chị Phương giận lâu không? Chắc chắn là phải có. Thấy cũng buồn, thấy cũng tủi, sao mình cứ nuôi vui một mình. Tại chồng chưa đủ thương vợ. Đây là một chuyến đi để vợ chồng thâm nóng tình cảm. Diệu kỳ là để vợ chồng thêm yêu thương và hiểu nhau hơn. Trong tập trước, lúc tâm sự cùng Ly Thảo thì Thanh Phương đã rất buồn việc chồng kiên quyết không đồng ý sinh con thứ hai. Dẫu biết rằng chồng cũng vì thương con trai đầu, sợ phải san sẻ tình cảm khiến con phải buồn. Nhưng đúng như Thanh Phương đã nghĩ, con cái thì phải có anh có em, mai mốt còn rách lành đùm bọc, đói hay đỡ đần, phải không ba Huy Luân? Sau khi spa thư giãn thì tiếp theo Thanh Phương và Ly Thảo sẽ được thưởng thức bữa ăn tối trên biển do chính tay ông xã của mình vào bếp. Giỏi chưa nè? Xong hết luôn rồi đó hả? Có ăn được không đây? Tin tưởng được không? Chồng ơi! Ơi, gần xong rồi. Đây đi! Nhanh! Vất vả ghê không? Mồ hôi mồ kê không nè? Trải mưa mấy lần. Rồi, chúc mừng chuyến đi thật là vui vẻ. Cảm ơn các ông chồng đã cho các bà ngày hôm nay. Ăn đi. Ngon á. Cái bụng ăn ngon không? Ủa bao lâu rồi Luân mới có một buổi tối lãng mạn bên vợ vậy? Chắc cũng lâu rồi đó ha. Tại vì lúc nào cũng có anh nhóc theo hết đó. Đây cũng là lần đầu tiên được đi chơi thoải mái và về mà có đồ ăn sẵn chồng làm cho. Thật sự rất là cảm ơn nhiều lắm luôn á. Có Huy nha, nhớ có Huy á. Cảm giác trong lòng mình cảm là ít là cũng chắc cũng còn thương đây. Đó, lột tôm cho rồi đó, nhớ ngày hôm nay là có lột tôm nha. Lần đầu tiên đi ăn mà lột tôm cho vợ. Thiệt luôn. Thường ăn là vợ lột cho không à. Vậy đó hả? Tự vợ giơ tay. Đi ăn tiệc này nọ mà có mấy món tôm luộc này đó là danh bỏ qua hết. Không ăn. Tôm luộc, tôm nướng rồi là gì không ăn. Mà xã Luân thì được cái là chỉ có Luân lột mới ăn thôi, còn người khác lột là bỏ không ăn. Ngày hôm nay là tự nhiên cảm thấy hạnh phúc vô cùng. Nhớ lại các khoảng thời gian yêu nhau. Chúc mừng là hôm nay hai cặp đôi của mình có thể ôn lại nhiều kỷ niệm. Rồi, nhờ. Có trái tim mới biết yêu, mới biết vui, mới biết buồn. Và sau bữa ăn tối đầy ắp tình cảm thì mỗi cặp vợ chồng đều có một khoảng không gian riêng tư lãng mạn dành cho nhau. Từ lúc quen nhau nói chung là chưa bao giờ được đi, hôm nay mới được đi riêng. Ta gọi là hưởng tuần trăng mật là một tuần mới gọi. Đây là kỳ trăng mật thôi. Em thích ngồi trên bãi biển giống vậy nè. Thường ngồi tựa vai nhìn biển qua cũng cảm thấy vui rồi. Thấy bình yên quá ha. Sao quá trời luôn á. Gần ha. Chưa còn ôm nhiều bây giờ hết ôm rồi. Sau này là thành vợ thành chồng là ngại rồi bớt ôm. Giống như mình bị đi ngược lại á. Người ta thì vợ chồng ta ôm nhiều đi, vợ chồng ra đường nắm tay ngại. Ôm ngại. Không, Luân với lại Phương cũng vậy. Ai nói? Vậy mà hồi xưa đi cặp bồ lúc mà quen thì đâu có ngại mấy cái đó đâu. Dường như sau vài năm kết hôn thì hôm nay cả hai cặp vợ chồng mới có dịp khơi dậy kỷ niệm và cảm xúc của những ngày mới yêu. Chúc hai đôi uyên ương sẽ có một đêm trăng mật thật nồng thắm và đón chờ điều diệu kỳ theo ánh dương. Hôm nay, Ly Thảo đã thức dậy và ra khỏi phòng khi anh chồng còn say giấc. Một mình đi ra biển, lại còn có cả Hoa và Bong Bóng, không biết Thảo định làm gì đây?
tối hôm qua nằm suy nghĩ mãi không biết làm như thế nào. Cảm thấy rất là hồi hộp. Tại vì bản thân mình từ trước giờ chưa bao giờ làm những cái chuyện mà gọi là lãng mạn như thế này. Tại vì lần đầu tiên làm thì bao giờ nó cũng cảm giác hấp dẫn. Và bây giờ thì họ đang thật sự rất là phấn khích để đợi đến khi anh Danh xuống. Không biết là cảm giác của anh như thế nào, phản ứng của anh ra sao về cái món quà này nữa. Và hy vọng là anh ấy sẽ vui. Khi Ly Thảo chuẩn bị đâu vào đấy xong xuôi thì ông xã Bùi Công Danh mới bắt đầu thức giấc. Công nhận bà xã Ly Thảo canh giờ chuẩn ghê. Chào chồng buổi sáng, vợ ra ngoài trước. Khi nào chồng dậy thì mở tivi ra coi nha. Chơi trò gì đây? Alo, chồng hả? Giờ có để tờ giấy trên bàn thấy không? Rồi, thấy rồi. Rồi chồng mở tivi ra coi nha. Chồng coi rồi, đâu có gì đâu. Có cái gì trên tivi? Cúp luôn. Kỳ vậy? Hai. Chồng nhìn thấy vợ vậy chồng tức cười lắm phải không? Đừng có cười. Thực sự là hôm nay chương trình tạo cơ hội cho vợ để nói chuyện tâm sự với chồng. Nhiều khi có những chuyện gặp mặt không có nói được. Thì năm nay là năm thứ 6 kể từ khi mình kết hôn tới bây giờ. Thì nói chung là tới bây giờ thì vợ cảm thấy vợ hài lòng với những gì mình đang có. Vợ rất là mừng vì thời gian qua những khó khăn mà mình gặp phải, hai vợ chồng mình đều vượt qua được. Từ vấn đề công việc cho đến vấn đề con cái đều tìm được tiếng nói chung. Và vợ hy vọng rằng từ giờ trở về sau chúng ta cũng sẽ mãi hạnh phúc như vậy. Và bên cạnh đó vợ cũng mong rằng chồng hãy quan tâm, chia sẻ với vợ nhiều hơn trong công việc. Nhiều khi vợ đi làm về áp lực dữ lắm, vừa trẻ vừa phụ huynh rồi vừa cả gia đình nữa, nên về nhiều khi vợ buồn, vợ cáu bẳn thì mong chồng cũng hiểu cho. Cũng mong chồng hãy hỏi vợ hôm nay trên lớp như thế nào, trẻ có ngoan không, lớp này được bao nhiêu bé. Gần như là từ lúc vợ đi làm đến giờ chồng chưa bao giờ hỏi vợ câu đó. Nghề mà vợ muốn theo đuổi là nghề diễn viên, mà vì gia đình mình. Chồng biết vợ thích làm diễn viên như thế nào mà, đúng không? Thì cũng từng nghề diễn viên mà vợ chồng mình cũng quen biết nhau. Nhưng mà chuyện đó thì cũng qua rồi, vợ vượt qua được. Vợ không dám nói là vợ hy sinh, nhưng vợ mong rằng những việc vợ làm chồng hiểu là vợ đã cố gắng như thế nào. Và vợ cũng mong rằng chồng hãy kiềm chế, bớt nóng tính lại để mình không phải làm tổn thương nhau. Bên cạnh đó nữa là vợ cần chồng hãy phụ vợ trong việc nhà. Vợ kêu đây không phải là làm hết hoặc là ngày nào cũng làm. Vợ chỉ cần lâu lâu về thấy nhà cửa gọn gàng ngăn nắp, hoặc là quần áo được giặt sạch sẽ phơi rồi đồ gấp lâu lâu cũng được, thì như vậy vợ cũng vui rồi. Nói chung là chồng cũng có phụ việc vợ đó, nhưng mà vợ cần nhiều hơn nữa, cần quan tâm nhiều hơn nữa. Và vợ cũng cảm ơn chồng thời gian qua đã lo cho hai mẹ con, thương yêu, chăm sóc cho hai mẹ con. Hy vọng rằng cuộc sống của chúng mình sẽ được nhiều cái 6 năm hơn nữa. Chồng hãy hiểu cho vợ và vợ sẽ cố gắng hiểu chồng nhiều hơn. Thì cái gì muốn nói vợ nói hết rồi. Còn bây giờ chồng hẹn hò với vợ nha. Giờ đợi chồng ở ngoài bãi biển. Hẹn chồng tí gặp lại. Dường như Bùi Công Danh đã cố nén cảm xúc khi nghe những lời tâm sự từ đáy lòng của bà xã Ly Thảo. Có lẽ đúng như người xưa từng nói, nước mắt đàn ông rơi trong lòng. Nhưng không biết món quà bất ngờ mà Ly Thảo đã cất công chuẩn bị từ sáng sớm sẽ tạo cho Bùi Công Danh cảm xúc thế nào đây? Cái gì đây? Ai làm? Vợ làm hả? Ừ thì vợ làm. Cái gì? Đây, để coi coi. Đứng đây đi, chụp cho tấm hình bí mật này nọ ha. Đi ra trước ha. Giơ hai tay ra. Thôi từ từ đi. Giơ hai tay ra. Vậy mới thấy người mình nói chứ. Thì giơ hai tay dạng Titanic vậy nè. Đó. Không.
Lẽ nào Bùi Công Danh đã phát hiện điều gì rồi sao? Nếu không hẳn anh chàng đã không một hai bắt vợ giang tay ra tạo kiểu chụp hình. Kể ra hành động của Ly Thảo cũng thật khiến người ta nghi ngờ. Hôm qua chồng rất là giỏi, biết phụ vợ, biết hợp tác, nên hôm nay vợ có một món quà cho chồng. Bong bóng đúng không? Món hả? Món quà đó nằm trong mấy cái hộp kia kìa. Quà gì? Cái mở ra biết nha. Thường mấy cái hộp bự bự là mấy hộp trưng nè. Nhiệt tình lên. Có gì đâu. Chơi chồng hả vợ? Đưa đây trà. Biết mà đấy. Gì là mà đó. Ai da. Cảm ơn. Vô đây. Nãy giờ tôi nghi rồi, tôi kêu chụp hình giơ tay không giơ rồi nghi rồi. Nè, đây là phần quà tặng chồng. Đây một cặp lắc. Vợ một cái chồng một cái phải không? Đúng rồi. Và hôm nay, món quà vợ tặng chồng đó chính là quà của tình yêu và hạnh phúc. Đó, quá đẹp. Cảm ơn chị yêu nha. Lâu lâu người đặt lén đặt là chồng sẽ lưu lại cái clip này làm kỷ niệm. Cảm ơn hôm nay dậy sớm nè để lo tươm tất mấy cái quà rồi những cái lời nói mà vợ đã gửi đến chồng. Chồng hứa là không ít thì đi không nhiều thì cũng ít, thì chồng sẽ cố gắng chồng khắc phục cái tính nóng của chồng. Phụ về việc nhà nha. Rồi cái đó chồng không có nói, nhưng mà chồng sẽ làm. Nhưng mà về ví dụ đi làm về mệt thì đừng có lầu bầu nữa. Không phải không phụ nhưng mà mình phụ, nhiều khi đàn ông thì làm sao tươm tất bằng phụ nữ. Thì có phụ thì thấy là chồng đã ghi nhận là chồng đã có phụ rồi. Còn cái chuyện mà làm được hay không ấy, thì sẽ thời gian sẽ từ từ sẽ cái đó người ta gọi là chống chế. Rồi quay cái clip này về để cho con heo coi nha, có gì phụ ba nha heo. Bà xã Ly Thảo ơi, hãy cho ông xã Bùi Công Danh thêm thời gian để rèn luyện từ từ kỹ năng trong công việc nhà nhé. Đàn ông thường vụng về nên học hơi lâu một tí, nhưng mà trong lời nói của ông xã nghe có rất nhiều sự thành tâm và cố gắng đấy. Dù ngày trôi nhanh rồi rất lâu, dù là mình xa cách nhau, anh sẽ lấy quên lại như thế. Ông xã Huy Luân đã đặc biệt dành ra hơn 1 tiếng đồng hồ để tự tay chuẩn bị hết tất cả cho một buổi cầu hôn lãng mạn. Dù mình đã chung sống với nhau cũng hơn 7 năm rồi mà mình vẫn thấy rất là hồi hộp. Vì lần đầu tiên trong đời mình có thể thực hiện một cái cuộc cầu hôn mà ngay trên biển, đúng như cái ước mơ của bà xã, rất là lãng mạn. Và hy vọng là bà xã sẽ thích cái buổi cầu hôn này của Huy Luân. Nhớ lúc mới bắt đầu hành trình, bà xã của Huy Luân còn rất ấm ức vì chưa được chồng cầu hôn nè. Mà không phải chỉ trong chương trình này mà dường như hễ có dịp là Thanh Phương phải nhắc khéo chồng ngay. Em thiệt thòi nhiều lắm anh. Mọi người thấy trên phim là những cảnh cầu hôn trao nhẫn lãng mạn nè. Không có. Không có luôn. Phương nhớ có lần hẹn đi chơi đến một nơi rất là đẹp, rất là lãng mạn, dễ thương mà không nói câu nào. Anh rất là kiệm lời. Mình cũng nghi là anh ấy nói là cầu hôn, đợi hoài trong suốt đi chơi không nói một tiếng nào. Cái vừa về đến nhà xe quẹo cua vô trong hẻm. Mình cưới nhau năm nay hay năm sau là ngồi trên xe máy á,
Mình cũng giận là tại sao nguyên một cái không gian đẹp lãng mạn, ban nãy đi chơi thì không nói, đợi lên trên ngồi trên xe máy không gian nó bình thường quá, nó cũng không có cái gì gọi là lãng mạn, thì lại là đưa ra một câu như là cầu hôn như vậy. Không biết lát nữa đây nếu được chồng cầu hôn thì cảm xúc của Thanh Phương sẽ ra sao? Bà xã ơi, mình xuống dưới biển nha, anh có một món quà bất ngờ cho bà xã. Hồi hộp quá. Không biết vụ gì. Anh Luân đâu ta? Anh Luân đâu rồi? Có mình đâu, sao dám ngồi đây? Đúng rồi đó, mở ra xem được không? Cái chữ này chữ của anh Luân nè, xấu tè luôn. Trời ơi, Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam nữa chứ. Độc lập, tự do, hạnh phúc. Đơn cam kết. Tôi tên là Nguyễn Quốc Huy Luân. Hôm nay tại nơi này xin hứa sẽ cô Trần Thị Thanh Phương làm vợ. Sẽ hoàn thành nghĩa vụ của một người chồng là chăm lo cho vợ đến hết cuộc đời này. Ngày nào đó của 10 năm trước ký tên Nguyễn Quốc Huy Luân. À, hiểu rồi. Giờ chụp lại để mốt có bằng chứng cho con cháu xem. Mà anh ơi, anh cam kết cái này xong là anh hết tự do hạnh phúc rồi. Trời ơi, trái tim nữa kìa. Trái tim mà dễ xấu dữ vậy hả? Không có đều gì hết. Cam kết xong rồi trốn luôn vậy đó hả? Trời ơi. Hot boy đâu vậy? Ôi, đâu vậy? Wow. Cho em. Cảm ơn anh. Trời, đẹp trai dữ em. Hôm nay thì trước biển cũng như em nói là mỗi lần ở trước biển thì em rất là cảm thấy xúc động, bồi hồi. Anh muốn thực hiện một cái điều mà bấy lâu nay anh chưa được làm đối với em, đó là mong em hãy trả lời một câu hỏi. Hãy lấy anh làm chồng hay làm vợ của anh. Em có đồng ý không? Tất nhiên là đồng ý rồi. Nhẫn thì mình cũng có rồi. Bây giờ đây. Nhẫn cỏ hả? Nhẫn cỏ. Trời ơi, đẹp quá vậy. Cái này đắt giá hơn kim cương luôn đó nha. Cảm ơn anh. Đúng vậy, hạnh phúc không được đong đếm bằng tiền mà bằng cả tấm lòng và niềm tin yêu. Như vậy là điều mong ước bao lâu để trở thành sự thật. Từ giờ mỗi lần mà xem phim á, mà đến cảnh cầu hôn là anh sẽ không bị eo nhéo liếc nữa. Chúc mừng anh đã cầu hôn em. Bây giờ em muốn la lên luôn á, mà em thấy đang máy quay em không dám la. Em nói gì người ta cũng thu hết rồi. Không quên hết. Không chỉ cầu hôn vợ mà Huy Luân còn đề cập đến vấn đề lâu nay vợ luôn bức bối trong lòng nè. Thật là một tín hiệu đáng mừng. Thấy bé đầu xong Phương bảo là muốn là sinh thêm một bé nữa. Anh
Phương không chịu. Anh không chịu thôi Phương cũng chiều ảnh, xong rồi đi làm. Thế đến khi mọi thứ mình đều cảm thấy ổn hết rồi thì mình hỏi ảnh, anh không chịu, anh cứ gạt ngang qua hoài à. Nói cái chuyện sinh thêm một đứa nữa đó, ý em sao? Hỏi thôi mà. Hỏi thôi chứ không phải là đồng ý hả? Chưa. Tất nhiên mình cũng phải dựa vào điều kiện của gia đình của mình chứ. Thì bây giờ em thấy là cuộc sống cũng ổn định rồi, tài chính thì mình cũng phải đỡ lo lắng rồi. Suri cũng đã lớn rồi, 5 tuổi rồi, các em được rồi, còn lại phụ thuộc anh thôi. Em có được Suri là em đã mãn nguyện lắm rồi. Có thêm đứa con gái nữa thì sẽ mãn nguyện hơn. Liệu Huy Luân sẽ đưa ra câu trả lời như thế nào? Có đúng như lòng vợ mong đợi bấy lâu nay không? Suy nghĩ thêm 1 năm nữa. 1 năm nữa hả? Thôi ít ra anh cũng suy nghĩ lại, chứ không có từ chối thẳng thừng như mọi lần. Vậy thôi, chúc mừng vì sự thay đổi lớn của anh. Hứa rồi nha. Biển ơi, hứa rồi nha. Rồi. Anh không có trốn thoát được đâu. Dù sao, trước khi về một nhà thì mỗi cặp vợ chồng đều là hai con người mang hai cuộc sống, hai nếp sinh hoạt khác nhau, hẳn sẽ có những vấn đề chưa thật hòa hợp với nhau. Có những điều mà mình chưa hài lòng về ông xã của mình mà muốn anh ấy thay đổi á, thì Phương nghĩ là chắc khó lắm. Bởi vì những cái mà kỳ vọng lớn nhất của Phương về ảnh thay đổi thì anh đã làm được rồi. Còn cái này là những cái nhỏ nhỏ thôi. Ví dụ như là lề mề nè, lề mề lắm. Cái gì mà muốn anh ấy làm á, ví dụ như là nhờ anh ấy sửa cái tủ hay là nhờ anh ấy làm cái gì đó là phải nhắc hoài. Thậm chí là nhiều khi phải giận dỗi thì mới nhớ mới làm. Còn không thì chắc cả 1 năm sau thì may ra anh ấy mới nhớ làm. Cái thứ hai là cái kiệm lời. Nhiều khi giữa hai vợ chồng phải có những cái nói với nhau, thống nhất với nhau. Trời, cái đó cũng phải nói nữa hả? Cái đó cũng phải hỏi nữa hả? Em phải tự hiểu đi. Bà xã Huy Luân thì rất là hiền lành và cũng như rất là chân tình, có cái gì nói đó thôi. Nhưng mà cũng đôi lúc thì hơi khó chịu một chút xíu. Khó chịu vì những chuyện không đâu thì chắc là phụ nữ thì đa số ai cũng sẽ có những cái tính như vậy. Người xưa nói đồng vợ đồng chồng tát biển Đông cũng cạn. Khi hai vợ chồng cùng nhau vượt qua những khó khăn trong cuộc sống thì những điều nhỏ nhặt kia hẳn không còn là gì cả, phải không? Thật ra bây giờ thì em cũng đã rất là hài lòng với những gì cuộc sống hiện tại của hai vợ chồng mình. Anh cũng đã thay đổi rất là nhiều so lại 10 năm về trước. Đối với em như vậy là đủ rồi, là mãn nguyện rồi. Không có đòi hỏi thêm gì ở anh nữa hết. Hân hoan trong niềm vui cùng vợ chồng Thanh Phương thì chúng tôi lại chứng kiến một nỗi buồn. Thôi đừng có buồn. Không buồn gì đâu. Một phần của chồng cũng chồng thôi, chồng cũng được lãng mạn với người ta. Cũng khóc này nọ, cũng sót gì. Thôi Dựa vô coi. Sao chồng không có tính mình lãng mạn đó vậy? tại chồng chưa đủ thương vợ để chồng làm. Tại chồng chưa đủ thương vợ để chồng làm. Sao không thương? Không nhá thiệt. Giống như là cảm thấy bị tổn thương. Anh cũng cảm thấy là anh không có cái sự lãng mạn dành cho Thảo. Cho nên là buồn trong lòng. Cho nên là mới có nhiều cái bức xúc mà vậy nén lại, cảm thấy khó chịu. Từ lúc lấy nhau đến giờ luôn, Danh cũng tâm sự thiệt cái chương trình luôn là Danh ít có khi nào mà thể hiện cái sự lãng mạn cho Thảo lắm. Tại vì cái tiếp người của Danh không phải là cái thích thể hiện sự lãng mạn, khổ tâm lắm. Thiệt, này là nói thiệt luôn á. Còn nhớ lúc mới tham gia Trăng Mật Diệu Kỳ, Đặc biệt Danh diễn bao nhiêu thể loại vai Danh đều diễn được, nhưng mà cái khả năng mà tỏ tình của mình thì mình yếu lắm. Cho nên là cái giai đoạn mà Danh tỏ tình với Thảo chỉ đơn giản là mình với nắm tay mình nói là thôi làm bạn gái anh nha. Độ giờ nói lại kỳ chết. dẫu biết là như vậy nhưng vào lúc này đây thì ông xã Bùi Công Danh có cách nào để vợ vơi buồn không?
Theo Danh thấy thay vì cứ để bình thường như vậy, chứ còn giờ kêu nhiều khi muốn làm mà mình làm không được nữa, bắt đầu bà buồn hơn nữa. Thật không biết phải nói sao nữa, nhưng Ly Thảo ơi, lại phải chờ đợi và cho ông xã Bùi Công Danh thêm thời gian nữa thôi. Nếu như trước đây, Ly Thảo luôn là người phải chăm sóc chồng con và làm hết tất cả công việc nhà từ lớn tới bé, ngay cả những việc nguy hiểm như sửa điện, khiến vợ tủi thân vì không được chồng san sẻ. Nhưng giờ đây, ông xã Bùi Công Danh sẽ thay đổi. Bà xã Ly Thảo yên tâm hơn vì chồng không chỉ là bờ vai, là chỗ dựa vững chắc, mà còn là người cùng vợ vun vén chăm lo cho tổ ấm thêm êm. Một hành trình nữa đã khép lại với biết bao câu chuyện mà dường như không ít gia đình gặp phải. Hy vọng không chỉ riêng gia đình của vợ chồng ca sĩ Huy Luân Thanh Phương và vợ chồng diễn viên Bùi Công Danh Ly Thảo tìm được tiếng nói chung, mà nhiều những gia đình khác cũng sẽ như vậy. Và hai cặp đôi của hành trình tiếp theo sẽ là ai? Câu chuyện gia đình của họ là thế nào? Mời quý khán giả cùng đón xem vào tuần sau của Trăng Mật Diệu Kỳ.